Xin chào các bạn, tôi là Khanh, một Project Manager luôn vận hành cùng những kế hoạch và con số. Nhưng khi ánh đèn văn phòng tắt đi, tôi chọn kết nối với thế giới bằng một ngôn ngữ khác, âm nhạc. Tôi lập ra kênh YouTube này với mong muốn không chỉ chia sẻ những kinh nghiệm về quản lý dự án, tư duy tài chính hay những chiêm nghiệm về cuộc sống, mà còn là không gian sáng tạo, nơi những dự án âm nhạc sau giờ làm việc được ra đời. Album Tết đầu tay này chính là thành quả của sự do thoa đó, một chút kỷ luật của người quản lý và sự bay bổng của tâm hồn yêu âm nhạc và thích viết lách. Mỗi một bài hát trong album chính là lời chúc mà tôi muốn gửi đến các bạn cho năm mới 2026. Giai điệu tài lộc, mã tiếu xuân phong. Mở màn cho album là nhịp vó ngựa kiêu hãnh với hình ảnh ngựa cười trong gió xuân. Bài hát mang theo năng lượng của sự nhanh nhạy và quyết đoán. Đây là lời chúc cho sự thăng tiến vượt bậc và tài lộc rộn rã như tiếng vó ngựa phi nước đại. Giai điệu phúc thọ, Tùng Hạt nghênh xuân. Điểm nhấn của album chính là sự uy nghi của Tùng và Hạt. Một không gian cổ phong sang trọng, tôn vinh khí phách kiên cường và sức khỏe dẻo dai. Chúc cho những bậc cao niên, trường thọ và chúc cho gia đạo mãi vững chãi như gốc tùng ngàn năm. Giai điệu hạnh phúc, điệu vals mùa xuân. Tạm rời xa những lo toan, hãy để tâm hồn mình xoay nhịp cùng điệu vals nhẹ nhàng. Bài hát là hiện thân của sự hòa hợp và những tiếng cười giòn tan bên người thân, bởi sau cùng, hạnh phúc chính là dự án quan trọng nhất của mỗi đời người. Giai điệu tình duyên, mai khởi tân duyên. Khi hoa mai nở rộ, cũng là lúc những mối nhân duyên mới bắt đầu. Bài hát dành tặng cho những trái tim đang tìm kiếm hoặc đang gìn giữ tình yêu. Một khởi đầu mới, ngọt ngào, lãng mạn và đầy hy vọng như sắc xuân đầu tiên. Giai điệu viên mãn, cẩm tú họa duyên. Khép lại album là bức tranh gấm vóc rực rỡ. Cẩm tú họa duyên là lời chúc cho một cuộc sống trọn vẹn, vẻ đẹp bền lâu và mọi sự đều thành công viên mãn. Khi tất cả các dự án trong năm đều về đích rực rỡ, đó chính là bức họa đẹp nhất của cuộc đời. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và đồng hành cùng với hành trình sáng tạo của tôi. Hãy cùng nhấn play để âm nhạc dẫn lối cho một năm mới đại cát. Xuân về rồi ngàn hoa đua nở, gió nhẹ nhàng lay động lá cành, chim hót vang trên cây tùng cổ thụ, tiếng nhạc xuân rộn rã khắp nhân gian. Đàn ngựa phi mạnh mẽ hiên ngang, vượt suối băng ngàn mang phúc lộc về. Năm binh ngọ lộc tài sum hóm, an khang thịnh vượng khắp mọi miền quê. Mang niềm vui, mang lộc mới đến muôn nhà. Xuân về rồi, chúc ông bà, cha mẹ sống lâu trăm tuổi, an nhiên tự tại, sức khỏe bền lâu, phúc lộc tràn đầy ấm áp bên nhau. Nhớ ngày xưa ngựa sông pha chiến tranh, giờ ngựa về mang theo gánh yêu thương, mang bình an, mang tài lộc đến, xua tan ưu phiền đón những điều lành. Bạn bè ơi nâng chén rượu đầy, chúc cho nhau sự nghiệp thăng hoa, tình bằng hữu mãi mãi đậm sâu, cùng nắm tay xây đắp tương lai. Vạn sự hanh thông, bước
tuổi, an nhiên tự tại, sức khỏe bền lâu, phúc lộc tràn đầy ấm áp bên nhau. Cùng nhau ta đón xuân sang, ngắm hoa đào hoa mai nở rộ, cầu mong cho mọi nhà hạnh phúc, tiếng cười vàng hòa quyện khúc ca. Ngựa phi nước đại vượt qua gian nan, đón bình minh rạng rỡ huy hoàng. Năm ngựa về mã đáo thành công, vạn sự hanh thông, bước chân phi như gió cuốn mây trôi, mang niềm vui mang lộc mới đến muôn nhà. Ngựa phi mang xuân về, mã đáo thành công. Đông vừa qua nắng vàng nhuộm thắm mai đào, gió đưa hương đất trời thay áo mới màu. Kia ngoài hiên giang tùng xanh ngắt giữa trời, hiên ngang khí phách dặm người nghìn thu. Mây hiền hoa cánh hạc trắng Vút bay xa mang tin vui xuân về gõ cửa mọi nhà, rượu nồng say rót đầy chén ngọc rào bôi, cùng mừng xuân vạn điều may mắn sinh sôi. Tung bách kiên cường nghìn thu tuổi, rất so một lòng chẳng ngại chi bao giờ. hạng vàng bay lượn vạn dặm xuân, Cánh chim phiêu bồng mang an lạc khắp muôn phương. Phúc dâng tựa nước đông hải thắm, cuộn trào dạt dao tai lộc chảy vào tâm. thọ xanh trời nam núi Thái Sơn, giá đào yên bình sức khỏe mãi vững bền. Yên lĩnh bay dệt bài thơ giữa mây ngàn, chúc ông bà sống đời vui thú thành thơi. Chúc mẹ cha sức dài vai rộng an yên, Chữ An Khang gói tròn tình nghĩa nồng nàn. Lộc vươn cành công danh rực rỡ huy hoàng, nghiệp rồng bay vững vàng sự nghiệp vẽ vang. Nhà nhà vui tiếng cười rộn rã khôn nguôi, thịnh vượng kia bền vững mãi đến muôn đời. Tung xanh hạ trắng xuân nồng, phúc lộc thọ tràn đầy trong lòng. Chúc mừng bách thiên kiên của tuổi, rất rõ một lòng chẳng ngại chi bao dâu. Hắc vàng bay lượn vạn dặm xuân, cánh chim phiêu bồng mang an lạc khắp muôn phương. Phúc dâng tựa nước đông hải thắm, cuộn trào dạt dao tai lộc chảy vào tâm. thọ xanh trời nam núi Thái Sơn, giá đáo yên bình. Sức khỏe mãi vững
trong màu hồng nhạt của mây. Gió mang theo phong thư của mùa cũ về đây. Anh bước đi giữa đại lộ, dập bóng hoa đào rơi, chợt thấy dáng ai phía cuối chân trời. Là em đó sao, giữa làn hương mong manh, người mang thanh xuân rực rỡ về lại bên anh. Chẳng cần lời chào, chỉ ánh mắt cười cũng đủ làm trời xanh. Ta đứng đó giữa muôn trùng cánh hoa, bay từ pháo hoa để niềm vui vỡ trong tiếng nhạc waltz ngân nga. Kia ban nhạc mùa xuân hay tiếng lòng anh rộn rã. 10 năm xa cách, Kỷ niệm như những đóa hoa rạng rỡ. chạm khẽ tay nhau, thời gian dừng lại trong một nhịp lỡ của cung đàn. Chẳng còn bão giông, chỉ còn góp mềm lướt đi trên thảm nắng nhiễm màu. Sẵn sàng chờ em, ban nhạc thiên đường vừa cất cánh. Hãy khoác lên mình ánh nắng và tỏa sáng thật lấp lánh. Xoay một vòng cho nắng đầu trên vai, xoay hai vòng cho quên hết những ngày dài. Dưới tàng hoa đang dệt thành tấm thảm lụa hồng, ta khiêu vũ giữa mùa xuân, giữa khoảng trời xanh trong. Nhịp một chạm tay thấy ngân hà bừng sáng, nhịp hai ta say giữa ánh mắt như men rượu nồng say. Nhịp ba thế gian bóng đứng hình, chỉ còn lại đôi mình, ta lướt bên nhau trong điều vals tình khôi thanh tân. Chẳng cần san gỗ hay ánh đèn phá lệ kiêu kỳ, tao em vương đầy cánh hoa đẹp hơn mọi chiếc váy xa hoa. Ta cùng vẽ nên một cung điện giữa lòng mùa xuân ngát hương, nơi chỉ có hai ta cùng điều nhạc yêu thương. Những cánh hoa đào rơi tựa như những nốt nhạc, khi đôi tay chạm nhau nhịp vals này hóa phép màu. Mọi khoảng cách tan đi như sương sớm tan trong nắng mai, chỉ còn lại niềm vui kéo dài mãi tới tận tương lai. Xoay một vòng cho nắng đầu trên vai, xoay hai vòng cho quên hết những ngày dài. Dưới tàng hoa đang dệt thành tấm thảm lụa hồng, ta khiêu vũ giữa mùa xuân, giữa khoảng trời xanh trong. Nhịp một chạm tay thấy ngân hà bừng sáng, nhịp hai ta say giữa ánh mắt như men rượu nồng say. Nhịp ba thế gian bỗng đứng hình, chỉ còn lại đôi mình, ta lướt bên nhau trong điệu vals tình khôi thanh tân. Một cánh hoa đào rơi vương nhẹ trên đôi môi em, một nụ hôn của mùa xuân ngọt ngào và êm đềm. Mùa xuân vẫn ở đây, và em cùng ở đây. Nắng sớm nhuộm vàng vạt áo lụa tơ, em soi gương cài thêm nhành trầm ngao. Gió xuân mơn man vờn trên mái tóc, xuống phố hôm nay lòng bỗng thấy xôn xao. Kìa chợ xuân đông người qua kể lại hương tết nồng nàn quyện trong gió mây trên tay em lựa nhành hoa thắm để rước lộc tài giữa cả những điều may. Tiếng pháo vang xa bao lời chúc tụng lòng em bỗng dưng tim đập lạ lùng giữa rừng mai vàng
vạn sự đều hanh thông, cầu cho đôi mình tơ hồng chẳng rời cánh. Tình yêu như mai càng nắng càng rực rỡ, khai xuân vẹn tròn, hạnh phúc mãi trổ bông. Chớ xuân vẫn đồng lòng ta thì đã đi, nhành bay trên tay mình trước cho mối tình tình. Nắng Tết lung linh nàng xuân cười duyên dáng hẹn ước trăm năm ngày từ phút đầu tiên. Nắng nhuộm vàng lên mặt hồ xanh biếc, ta trải lụa hồng mượn một chút gió đông, gạt lại kinh thư, gạt lại những nỗi lòng, chỉ muốn cùng nàng hóa một bức Chiều xuân rực rỡ nét cỏ đầu tiên ta vẽ đôi bướm lượn quấn quýt bên nhành đào vương mới này lộc non. Nàng mỉm cười đôi mắt tựa ngàn sao khiến mực trên tay ta bỗng hóa thành mật ngọt. kia chỉ môi lưỡi lo như tiếng đàn sắt cầm điển tịch tương ký như tần ta viết giữa tâm tâm. Không cần lầu vàng, không cần tước vị cao sang, chỉ cần cùng nàng hòa hết vẻ đẹp dần dàn. Hoa một nét thanh xuân tình ta thêm vững bền, hòa một dải ngân hà lấp lánh ở trên cao. Bức hoa cầm tú này là sinh lễ ta trao, gói trọn cả xuân thì vào trong một nét trao. Người là sắc đào hoa làm thắm cả chàng thơ, ta là kẻ si tình mải miết những mộng mơ. Duyên này tựa thiên tiên đẹp như tranh thủy mặc, nhưng rực rỡ sắc màu chẳng lúc nào phai mờ. Ta mơ điệp luyện hoa Việt lên tá áo mới nàng điệp, tô trầu hoa vào một sớm mai hồng. Tay nắm tay nhau vượt qua những bao dòng tình nồng, như rượu vừa nhập đã say lòng. Chẳng tìm đâu xa xôi chốn bồng lai, bởi nụ cười nàng chính là khuynh thành thai. Ta mải nghiêng mực vẽ một dải thiên thành, để truyền tình mình lưu vào sự sách say. Dù thời gian có trôi tóc xanh hóa bạc đầu, bức hoa này vẫn mới như người ta mới gặp nhau. Mỗi nét về đều chứa đựng một lời hứa bền lâu. Người là sắc đào hoa làm thắm cả chàng thơ, ta là kẻ si tình mải miết những mộng mơ. Duyên này tựa thiên tiên đẹp như tranh thủy mặc, nhưng rực rỡ sắc màu chẳng lúc nào phai mờ. Nắng đã lên cao, tranh đã thành hình. Tình ta và người hòa làm một khối mình, Gấp lại bức hoa mang theo suốt hành trình. trên nắng trọn nên mòn gặp nhau. Xanh xa ta chàng thơ, ta là kẻ si tình mải miết những mộng mơ. Duyên này tựa thiên tiên đẹp như tranh thủy mặc, nhưng rực rỡ sắc màu chẳng lúc nào phai mờ. Với tư duy của một project manager, tôi nhận ra cuộc đời chính là dự án vĩ đại nhất mà mỗi chúng ta đều là người quản trị. Nơi hạnh phúc không nên chỉ là final deliverable, xa vời, mà phải là những milestone được tận hưởng mỗi ngày. Để quản trị cuộc đời hiệu quả, ta cần phải biết kiểm soát scope để trái tim không bị cuốn theo những kỳ vọng ngoài tầm với, đồng thời thiết lập hệ thống quản trị rủi ro bằng sự kiên cường của Tùng Bách trước những biến động của thị trường và cuộc sống. Việc cân bằng giữa những con số tài chính khô khan và những giai điệu bay bổng của tâm hồn chính là cách giúp tôi tối ưu hóa resource cá nhân, giúp cho bản thân không chỉ đạt được sự thăng tiến, mã tiếu xuân phong trong sự nghiệp mà còn giữ được sự an yên và thảnh thơi trong tâm trí. Cuối cùng, một dự án hạnh phúc thành công không chỉ nằm ở kết quả cẩm tú họa viên viên mãn,
mà nằm ở chính khả năng chúng ta re-baseline tâm hồn mình, biết tìm thấy nhịp điệu bình yên ngay giữa những deadline dồn dập của cuộc đời. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý báu để ở đây cùng tôi. Nếu bạn thấy những chia sẻ về quản trị cuộc sống và âm nhạc này có ích, hãy ủng hộ tôi bằng một nút subscribe nhé. Đó sẽ là approve lớn nhất để tôi tiếp tục ra mắt những dự án kế hoạch mới, sáng tạo hơn nữa trong tương lai. Giờ thì hãy gác lại mọi lo âu trong năm cũ. Xuân đã gõ cửa, hãy bắt đầu dự án hạnh phúc của riêng bạn ngay từ hôm nay. Chúc mừng năm mới, chúc mừng một hành trình rực rỡ đang chào đón tất cả chúng ta.